ôi đừng tìm mà hỏi đi đừng óc kia mà lại cũng mọt đấy óc kia ơi đi nhầm chè nhà óc nó chè nha mong mà đấy liêng tiền đặc óc kia ơi liêng tiền nè hello hello ôi chó thằng này bạn này hello nè óc này em slide nè ôi bật cái chanh nha nè óc này ơi nè tụi bay khuẩn ai nha to to một bay bị trồng cam máu á nè óc này chanh nha khiển bậy nè óc này ơi hồ tự này tự sao một đây bụng bơ và đá nhâm và đá lụa nè óc này khiển bậy được ôi nhằng óc này nè chai nha nhằng óc này chai khang mỏng á nhằng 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 óc này cái nhầm một chu chẳng á nhằng óc này cái nhầm một chu chẳng cái thời đậm một tê sẽ đậm một tê sẽ nhằng óc này
ngon chưa vậy bayខ្លួនឯងទៀតសុំមិញគ្រៀនពេកទៅbay đượcគ្នាហ្មងអត់ខាងគេហាមលេងbọn này ởគ្នាហាមលេងbọnណាជឿសាក់មើលញ៉ាំតាខ្ញុំពិតឆ្ងាញ់មែននិយាយមែនណាអត់កុហកអីគេញ៉ាំអញ្ចឹងគេញ៉ាំប្រទេសសុទ្ធអញ្ចឹងមិនបានតែគេផងយូយកាច់មកស្រស់ស្រស់នេះតោះគេអរគ្នាអើយគេញ៉ាំចេះឆ្ងាញ់អត់ឆ្ងាញ់អូយដឹងទីប្រហែលហើយទេនេះមិនដឹងជាទីប្រហែលផ្លែទីប្រហែលហើយទេអ្នកអរគ្នាអើយអ្នកអរគ្នានេះកាច់មកនេះអ្នកអរគ្នានេះកាច់មកពីនេះទៅជ័រអ្នកអរគ្នាអើយដឹងទីប្រហែលហើយទេអ្នកអរគ្នាមកលេបមាត់ទៅcái dòng mình nhận năng lượng thì
cái dạng nó được có chanh